thăm chính thức của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm tới Philippines theo lời mời của Tổng thống Marcos. Honorable Secretary, first of all, thank you very much for your kind words about the state visit by our General Secretary and General and President Tolam to the Philippines at the invitation of the President Marcos. Tôi cũng rất là vui khi trưa nay ngồi dự tiệc các ngài bộ trưởng đều nói về quan hệ giữa tôi và ngài, quan hệ rất là tốt đẹp. I'm very happy that at today's lunch I was sitting with other ministers and they are also talking about the very good things about the defense cooperation between the two sides. Hôm nay là ngày 1 tháng 6 rồi, chỉ còn mấy ngày nữa là đến ngày sinh nhật của ngài. Xin chúc mừng ngài ngày sinh nhật tháng 6 này. And today is the 1st of June and it will be soon your birthday, so I would like to congratulate you in advance on wish you a happy birthday. I must stress to add, it has been a great honor to be seated beside His Excellency General Secretary and President Tolam during the Shangri-La Dialogue. And I listened to his speech, and his speech contains a lot of aspirations that the Philippines shares with Vietnam.